một camera hành trình đã ghi lại một cảnh tượng đáng lo ngại vào một đêm tháng 5 cách đây 2 năm trước. Và đoạn video được chia sẻ bởi một người dùng TikTok có tên là Miu Theo. Người này cho biết trên một đoạn đường cao tốc vắng vẻ giữa đêm, trong khi xe anh đang chạy với một vận tốc khá nhanh, bất ngờ một sự xuất hiện như từ hư không, làm anh giật mình, đánh lái sang một bên ngay lập tức. Một ai đó đang băng qua đường, nhưng thay vì chọn một nơi đủ sáng để các phương tiện có thể nhận thấy từ xa, người đó lại chọn một nơi có thể nói là rắc tối. Và nếu không đánh lái kịp thời thì có lẽ mọi chuyện đã diễn ra theo một chiều hướng khác. Miu Theo nói rằng cũng chính vì không nhìn thấy dáng người đó từ xa, nên khi chiếc xe tiến đến gần với vận tốc gần 100 cây số trên giờ, hình dáng người đó như thể vừa xuất hiện từ hư không, chứ không đơn thuần được nhìn thấy như một người bình thường. Và tuy không thể nhận diện được gương mặt, nhưng với vóc dáng và bộ đồ trên người, đa số người sau khi xem qua đoạn video này đều đoán rằng đó là một người phụ nữ đang mặc một bộ đồ ngủ trên người. Bấy nhiêu chi tiết thôi đã khiến cảnh quay hành trình này trở nên kỳ lạ hơn. Một người phụ nữ mặc một bộ đồ ngủ, nửa đêm một mình chọn một góc thiếu ánh sáng, băng qua một cao tốc khi có một chiếc xe chạy tới với một vận tốc khá nhanh. Đặc biệt hơn là sự xuất hiện của người này dường như không theo quy luật của tự nhiên. Với một số người thì họ giải thích rằng có thể do ánh sáng kém nên camera không thể lấy nét từ xa, và kết quả hình ảnh cho ra sẽ có hiện tượng giống như người kia đang xuất hiện từ hư không. Vậy còn bạn nghĩ sao? Những gì đoạn video lấy từ camera hành trình này cung cấp chỉ là một hiệu ứng do thiếu ánh sáng tạo ra, hay những gì camera hành trình quay lại thật sự đã xảy ra trong thời gian thực? Vào một đêm thứ Tư, các nhân viên y tế nhận được một cuộc gọi đến nhà để hỗ trợ một người đàn ông mắc chứng bệnh tâm thần phân liệt có tên là Cass, 23 tuổi. Theo lời người này nói thì mình không thể rời khỏi phòng vì có ai đó đang đứng trước cửa. They're not gonna let me go past it. They're not gonna let me go past it. Somebody's there. We're right here. I'm telling you, somebody's at the door and they're not gonna let me go past it. They wearing. What are they wearing? They're wearing blue. Like Good, someone's good. there and they're not gonna let me go Good. past. Someone's at the door. I need you to sit up, okay? Can you do that? You got it. Listen, there's no need to apologize. Whatever makes you comfortable, okay? Thank We're you. here for you. Okay? All right? Is that okay? That it? Is that it? Are you okay? Trong thời gian thực, khi anh ta nói đang có người đứng ngoài cửa phòng, cũng là lúc một chiếc đồng hồ bị rơi xuống sàn mà không rõ nguyên nhân. Cass nói việc đồng hồ rơi xuống thì không có gì để nói, nhưng có điều khó hiểu là nó được gắn lên tường rất chắc chắn, khó có thể rơi xuống như thế. Và trong một đoạn video ngắn, Cass đã nói đôi chút về chứng bệnh của mình để mọi người hiểu rõ hơn triệu chứng của nó ra sao. I'm not crazy. We're not crazy. People that have schizophrenia are normal people. My most common hallucination is seeing a shadow figure in doorways, like in any doorway. So think of any doorway in your house. My therapist and I do something called visualization dismissal. So I open and close the door repeatedly, and that kind of like scrubs away the shadow figure. Anh ta nói chứng bệnh làm cho mình nhìn thấy những hình thù kỳ lạ, nhưng lần này thay vào đó là một dáng người đàn ông. Điều trùng hợp là dáng người đó chính bạn gái anh cũng đã nhìn thấy cách đây 2 năm trước trong ngôi nhà cũ của họ. Nhưng cô ấy không hề mắc chứng bệnh giống như anh, hay bất cứ căn bệnh nào tương tự có thể khiến cô ấy nhìn thấy những thứ không có thật.
Hey, what's wrong? What? What? Where? I don't see anything. I saw something new. It's okay. No, I swear to God. I What? saw something. There's nothing I in saw there. the black shape in empty. What? Theo như mô tả của người bạn gái thì người mà cô ấy đã thấy khá trùng khớp hình ảnh của người mà Cass cũng đã nhìn thấy. Một đêm nọ, chiếc camera GoPro mà anh ta thường đeo trước ngực này đã ghi lại được những hiện tượng không thể giải thích. Bây giờ chúng ta hãy nói một chút về chiếc camera đặc biệt này nhé. Vì luôn nhìn thấy những điều kỳ lạ xảy ra trước mắt mình và biết rằng những thứ đó không có thật, nhưng chúng luôn khiến Cass mất bình tĩnh mỗi khi nhìn thấy. Vậy nên nó sẽ giúp anh bình tâm trở lại mỗi khi mắt nhìn thấy những điều không muốn thấy. Bằng cách là khi hiện tượng xảy ra, anh sẽ nhìn vào màn hình GoPro như là một sự xác nhận rằng những gì nhìn thấy chỉ là ảo giác. What I do is if the hallucination's like really strong and I am not even like making sense out of reality, I use this. And basically I point it at the door frame or whatever I'm seeing and look at the screen. And if what I'm seeing in the door frame isn't on the GoPro screen, it's not real. Helps me calm down. Tuy nhiên, một đêm nọ trong lúc nói chuyện với ảo giác, chiếc camera đã quay được khoảnh khắc này. You always say the same thing. No. No. Quit it. Stop bringing that up. Stop saying that. You always wait till now to say that. Whoa. Alexa, light on. Trong thời gian thực, Cass không biết liệu những gì mình đang nhìn thấy có thật sự đang xảy ra hay không, nên anh ấy đã đi đến tấm màn và làm những động tác để có thể loại bỏ được cái hiện tượng ảo giác kia. Nhưng mọi chuyện không dừng lại sau sự tác động nhẹ nhàng này, mà ngược lại, những gì xảy ra sau đó càng đáng lo ngại hơn. Như thể có một thứ gì đó hoặc một ai đó đã làm cho tấm màn bay cao lên trước khi rơi xuống như vậy. Nếu việc nhìn thấy có ai đó đứng bên ngoài cửa có thể giải thích chỉ là ảo giác, và sau khi làm một vài động tác như vậy, ảo giác sẽ biến mất, thì ở đoạn video này, ai sẽ đủ căn cứ hay dẫn chứng để chứng minh rằng những gì Cass đã nhìn thấy và đang xảy ra cũng chỉ là ảo giác? Vì rõ là anh ta đã làm những hành động tương tự, nhưng các sự việc lạ vẫn xảy ra.
mà còn xảy ra ở cường độ mạnh hơn. Cass nói, mỗi khi xem lại khoảnh khắc này, anh rất sợ vì những gì anh cho là ảo giác, bây giờ chính camera cũng bắt được. Vậy bạn nghĩ sao về trường hợp của anh ta? Liệu những gì xảy ra có mối liên kết nào với nhau không? Như là hình dáng người đàn ông lạ được nhìn thấy, và hiện tượng tấm màn như bị tác động bởi một thứ gì đó. Tất cả chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên giữa ảo giác và thực tế. Hay từ khoảnh khắc này, mọi chuyện đã không còn đơn giản để giải thích rằng do căn bệnh ảo giác của Cass mà ra. Bạn nghĩ thế nào? Sau khi cảm nhận được một chuyển động bất thường trong phòng khách, hệ thống camera an ninh tại đó đã ghi lại một điều khiến người chủ vô cùng bối rối, bởi vào thời điểm đó trong nhà hoàn toàn không có ai, ngoại trừ một con chó. Ban đầu người đàn ông không để tâm đến thông báo gửi đến điện thoại, nên anh không hề biết rằng chiếc camera trong phòng khách đã ghi lại một khoảnh khắc khá kỳ lạ. Và từ sau hôm đó, chú chó của anh cũng bắt đầu có những phản ứng bất thường. Nó thường nhìn rất lâu vào một khoảng không, hoặc tỏ ra căng thẳng một cách bất ngờ. Những biểu hiện này xảy ra nhiều lần dù không có ai xung quanh. Theo người đàn ông chia sẻ, kể từ sự việc này, anh không bao giờ để con chó ở nhà một mình nữa, vì anh cảm giác rằng đã có điều gì đó tác động đến nó. Trong đoạn video, con chó đang nhìn chăm chăm vào một vị trí nào đó mà camera không ghi nhận được bất cứ ai hay vật gì. Đột nhiên, vòng cổ của nó bị giật mạnh và rơi ra. Chi tiết này làm cho nhiều người xem cảm thấy kỳ lạ. Tuy nhiên, cũng có một số người đưa ra giả thuyết mang tính kỹ thuật. Họ nghi ngờ dây của chiếc vòng cổ đã bị vướng vào đâu đó trên khung cửa khi con chó đứng bằng hai chân sau như muốn nhìn ra ngoài như thế. Và vì bất ngờ bị kẹt nên nó hoảng sợ giật mạnh, khiến cho chiếc vòng bị bung ra. Giả thuyết này nghe có vẻ hợp lý, tuy nhiên có một số người thắc mắc, nếu đúng là vậy thì tại sao sau đó con chó vẫn có thể di chuyển qua lại mà không gặp bất kỳ trở ngại nào? Sự việc kỳ lạ chỉ xảy ra đúng vào một khoảng thời gian nhất định. Thậm chí người trong cuộc cho biết thêm, chiếc vòng cổ có cấu tạo và độ chắc chắn tối đa, nên việc nó tự bung ra như vậy là rất khó, nếu không có một tác động rõ ràng nào đó. Trước đây hiện tượng này chưa từng xảy ra, nên người chủ không loại trừ khả năng tồn tại một yếu tố đặc biệt nào đó đã tác động. Nhưng với bạn thì sao? Bạn nghĩ điều gì thật sự đã xảy ra? Đó chỉ là một sự cố ngẫu nhiên, hay đã có một yếu tố đặc biệt nào đó đã khiến chiếc vòng cổ bật ra một cách khó hiểu như vậy?
Sau khi mua lại ngôi nhà từ một thành viên trong gia đình, một người phụ nữ tên Ashley đã nói rằng cô cảm thấy nơi này có điều gì đó không bình thường, vì trước đó đã xảy ra nhiều sự việc mà cô không thể giải thích. Ban đầu là những âm thanh lạ vang ra xung quanh nhà, khi thì tiếng cửa đóng, lúc là tiếng bước chân phát ra từ căn phòng trống. Kỳ lạ hơn nữa là sự phản ứng của hai con mèo càng khiến Ashley cảnh giác, vì chúng thường nhìn chăm chăm vào một khoảng không vô định rất lâu, như thể đang theo dõi thứ gì đó mà mắt con người không thể thấy. Vào một ngày khi mẹ cô đến chơi và có ngủ qua đêm bên trong căn phòng dành cho khách, bà kể rằng mình thường nghe thấy những tiếng thì thầm mơ hồ vào ban đêm. Until my mom was staying in my guest room. And she just brought it up one day. She goes, hey, so I swear I heard someone whispering middle of the night. And it wasn't just last night, but it's been the last 2 nights, right in the middle of the night, like someone's whispering. Bất ngờ hơn, người chủ trước của ngôi nhà cũng nói rằng đứa con gái của bà cũng từng nghe thấy điều tương tự khi nó nằm trong căn phòng đó. And we brought it up to her like, hey, so my mom heard someone whispering in this bedroom 2 nights in a row. She responded, my daughter also heard that, so she's going to be actually really relieved to hear that she's not the only one. Nhưng câu chuyện kỳ lạ vẫn chưa dừng lại ở đó. Một đêm khác, ngay khi nghe thấy những tiếng chân không xác định, Ashley, vì quá bực bội sau nhiều ngày chịu đựng, đã lớn tiếng quát vào khoảng không. Ngay lập tức, cô có cảm giác như có ai đó đang thì thầm sát vào tai mình. When I heard a man's like hissing whisper yell, hey, right behind me, like I could almost feel the air, I froze and I'm sorry, just thinking about it, my hair is, I have goosebumps right now thinking about that exact instant. Mặc dù đã thử làm nhiều cách để có thể giúp cho ngôi nhà trở lại bình thường, nhưng có vẻ như Ashley đã không thành công. Bây giờ thay vì xua đuổi, cô ấy muốn đối diện để tìm hiểu xem thực tế ngôi nhà này đang ẩn chứa điều gì. Nên vào một ngày, Ashley đã quyết định lắp một camera an ninh bên trong căn phòng dành cho khách, nơi từng được cho là xuất hiện nhiều hiện tượng không thể giải thích. Hole where the cord is coming out, it was like that when I moved in. Đúng vào lúc 6 giờ 19 phút chiều, các cánh cửa tủ quần áo bên trái khung hình bắt đầu tự đóng mở rất lạ. Không lâu sau đó, Ashley đi nhanh vào kiểm tra nhưng không phát hiện ra điều gì bất thường nên cô đã rời đi. Không thể tự mình tìm ra câu trả lời nên cô ấy đã chia sẻ toàn bộ video kỳ lạ lên trang cá nhân. Và sau một khoảng thời gian, các video kỳ lạ của Ashley đã thu hút được sự chú ý của rất nhiều người. Cũng từ đây, rất nhiều ý kiến được đưa ra. Có người khuyên Ashley nên tìm hiểu quá khứ của ngôi nhà, đặc biệt là căn phòng dành riêng cho khách, nơi mọi hiện tượng dường như bắt đầu. Tuy nhiên, một số người nặng tính logic và tinh ý thì cho rằng bên trong căn phòng dành cho khách có một cửa sổ nằm ở phía bên phải khung hình. Rất có thể mọi điều kỳ lạ đều bắt nguồn từ đây. Vì đôi khi chỉ cần một cơn gió lùa qua khe cửa cũng đủ tạo ra những âm thanh khiến tim người nghe đập nhanh hơn. Và cũng có thể chính những cơn gió đã tác động đến các cánh cửa khiến chúng rung lắc và tự đóng mở như trong video. Ngược lại, những người tin vào yếu tố khó giải thích phản bác rằng nếu chỉ do gió thì tại sao hiện tượng này lại không xảy ra vào những thời điểm khác trong ngày mà lại trùng hợp ngay khi Ashley ghi hình. Họ cũng nhắc lại việc nhiều thành viên trong gia đình đã từng nghe thấy tiếng thì thầm ở cùng một căn phòng. Và cả phản ứng khác thường của hai con mèo vốn được cho là nhạy bén với những thứ mà con người không cảm nhận được. Và theo họ, chuỗi sự kiện này có mối liên hệ với nhau chứ không chỉ là sự trùng hợp đơn thuần. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Liệu những gì xảy ra chỉ là hiện tượng của tự nhiên hay còn điều gì khác đang ẩn sâu câu chuyện và video của Ashley?
Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.